Xin được chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh của Tài Lắc City House Channel. Và ngày hôm nay xin phép được chuyển đến quý vị một cái thông tin nó liên quan tới cái nội bộ của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Thì theo như chúng ta đã biết, hiện tại bây giờ ở Đảng Cộng sản Trung Quốc nó tồn tại, mặc dù là mang một đảng thôi, nhưng mà thực sự có rất nhiều phe phái, nhưng mà trong đó có hai phe phái luôn luôn đối đầu với nhau, đó chính là phe của Giang Trạch Dân và phe của ông Tập Cận Bình. Và thời gian gần đây mới đây thôi, theo như cái thông tin báo chí và những người ở trong nội bộ chính trị của Trung Quốc, người ta cho biết rằng ông Tập Cận Bình đang nung nấu và đang chuẩn bị và sẵn sàng cho một cái cuộc đấu tranh để mà tranh giành quyền lực đối với cái phe còn lại kia là ông của ông Giang Trạch Dân. Cái thời gian trước đây, như các bạn biết, báo chí quốc tế là nói lên rất là nhiều về cái việc thanh trừng những cái tập đoàn lớn như là Alibaba, Tencent, thậm chí như là Evergrande này kia các kiểu. Thì đó là dấu hiệu là những cái công ty, những cái tập đoàn tư nhân này có mối quan hệ thân thiết với tập đoàn bên bộ chính trị của ông Giang Trạch Dân. Thì ông Tập Cận Bình đã bắt đầu ra tay và mạnh tay triệt những cái phe cánh của ông Giang Trạch Dân. Đấy, thì cho tới ngày hôm nay, khi mà đi tới cái trường để đảng dạy về cái vấn đề của Đảng Cộng sản Trung Quốc, thì ông đã phát ra một cái tín hiệu. Mà cái tín hiệu đó như thế nào để ngày hôm nay mình có thể ngồi ở đây để mà trao đổi với quý vị và các bạn. Thì cái tín hiệu đó cho thấy rằng ông đã kêu gọi mọi người, một là không, thứ nhất là không có chống đối là cái việc ông ta chuẩn bị thanh trừng, hai là phải làm tốt và trung thành với ông ta. Nếu kẻ nào phản đối hoặc là trung thành hay là đứng về cái phía Giang Trạch Dân thì ông ta sẵn sàng hạ triệt, sẵn sàng rất là mạnh tay luôn. Dù là bất kỳ cái tư nhân, doanh nghiệp tư nhân hay những cái tập đoàn tư nhân này kia các kiểu thì ông vẫn mạnh tay mà làm được. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nhau đi vào phân tích cái vấn đề này rõ hơn, dấu hiệu nó như thế nào và ông ta đã đưa ra cái lời tuyên bố ra sao để mà chuẩn bị cho cái đợt thanh trừng, chuẩn bị cho cuộc đấu đá nội bộ này, phải nói là gốc gác. Và nếu như mà cái việc này nó diễn ra, và các bạn cứ hay nghĩ tưởng tượng đi, trong một đảng hay là trong một quốc gia có hai phe mà hai phe lớn họ đấu đá với nhau, thì khi mà kia bằng hổ long tranh đấu thì sẽ gây, không biết con nào thắng con nào thua, nhưng mà sẽ gây ra cái hậu quả, đó chính là người dân sẽ gánh chịu những cái điều này, đúng không quý vị? Thì tất cả cũng như là tranh giành quyền lực thôi, và muốn thể hiện cái sức mạnh của mình trong bộ chính trị, khả năng hay gọi là cái quyền lực của mình trong cái việc mà cai trị hay là cai quản cái đất nước Trung Quốc. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào nội dung chi tiết và xem thôi cái tín hiệu của ông Tập Cận Bình ông đưa ra như thế nào, mà tại làm sao có rất nhiều bài báo lớn họ đang tập trung vào cái việc mà ông Tập Cận Bình phát biểu, cũng giống như là theo như một nhà bình luận họ đã có nhìn nhận như thế, là ông Tập đang chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đấu tranh quyền lực đẫm máu. Nhà bình luận cho rằng ông Tập Cận Bình đã sẵn sàng cho một cuộc thanh trừng đẫm máu tại cái chiến trường của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Vào tháng 9 này, ông Tập Cận Bình lần đầu tiên thừa nhận rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc đang phải đối mặt với những cái thách thức chưa từng có. Ông cổ vũ cho thanh niên, cho đảng viên phát huy cái tinh thần đấu tranh, tăng cường bản lĩnh đấu tranh. Theo như nhà bình luận Hoa Ngự Thi, ông cho rằng điều này cho thấy ông Tập Cận Bình sẽ tiến hành một cái cuộc chiến đấu lớn mà chống lại các đối thủ của mình và thanh trừng bất kỳ ai mà ông ta cho là không trung thành. Và đây là dấu hiệu mà ông muốn phát ra cho đối thủ biết rằng là ông chuẩn bị thanh trừng. Đầu tháng này, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình đã có bài phát biểu lớn tại lễ khai giảng lớp đào tạo cán bộ trẻ và trung niên tại trường đảng của Trung ương. Ông Tập tuyên bố rằng cán bộ trẻ phải được đào tạo nghiêm túc về tư tưởng, kinh nghiệm chính trị, vân vân, nâng cao tinh thần đấu tranh. Và những cái tay mà thân cận và làm việc chung với Tập Cận Bình nó có những dấu hiệu để chống đối là ông ta, và dường như là điều này đã khiến cho ông ta không có thích. Và ông ta cho rằng những cái người này về phe của Giang Trạch Dân và đang muốn chống lại khi là thực hiện một cái cuộc đảo chính ở trong nước để mà lật đổ Tập Cận Bình này. Và ông đã nhìn nhận cái điều đó, ông chuẩn bị và ông tuyên bố và đưa ra các thông điệp cho các phe đối thủ biết rằng ông đang chuẩn bị sẵn sàng cho cái cuộc đảo chính quân sự. Thì điều này cũng chứng tỏ rằng là ông đã có sự chuẩn bị. Thì ông có nói với cái phe cái Tập Cận Bình này, thì đây là cái hiện trạng đang xảy ra trong nội bộ của Đảng Cộng sản Trung Quốc, mà gần đây những cái tờ báo lớn, những tờ báo quốc tế họ đề cập rất là nhiều. Tại vì cái dấu hiệu của Đảng Cộng sản Trung Quốc bắt đầu nó cho chúng ta thấy là có nhiều cái sự bắt đầu là đấu tranh nội bộ, tranh giành quyền lực với nhau. Đó thì
họ sẽ thực hiện. Không biết cái điều này diễn ra như thế nào, nhưng mà ông ta đã đưa lời cảnh báo từ gay gắt từ cái lớp trẻ học tại cái trường đại học Trung ương, kể cả những người dân luôn. Nếu như mà ai phản đối đó, hoặc là chống lại cái việc mà ông ta chỉ trừ, thì tất nhiên ông ta sẽ phải ta quý vị ha. Rồi, xin được cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý lắng nghe và xem cái video này cho đến tận thời điểm này. Xin được chúc tất cả mọi người được sức khỏe và bình an. Xin cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video tiếp theo. Xin chào.